Wow, mới buổi sáng ra, thu chưa qua mà đông đã tới rồi các bạn ạ. Lá vẫn còn chưa rụng hết mà tuyết đã phủ trắng rồi. Lạnh quá, nhưng năm nay là lạnh hơn mọi năm đó. Năm nào thì cũng có tuyết nhưng mà tuyết đầu mùa thì vẫn mang lại một cái cảm giác gì đấy khó tả. Và các bạn thấy đẹp không? Đây là cái công viên ở trước cái khu công ty mình làm. Cái vườn này thì một năm bốn mùa là bốn màu sắc khác nhau luôn đấy. Mùa xuân thì nó màu xanh mầm ấy. Mùa hè thì xanh mướt và có hoa hồng rất là nhiều. Mùa thu thì có lá vàng và mùa đông thì lại là có tuyết. Rất là đẹp.